Xin chào các bạn, hôm nay tôi sẽ cùng mọi người review về một EA MT5 trên MT5 Bucket. Thì EA này thì giao dịch theo phương pháp định lượng Quantity Multi Symbol Hunter. Thì EA này giao dịch sẽ dựa trên 4 symbol có tính tương quan với nhau. Đấy là XAU, USD, USD, GPI, USD, TEC, BTC, USD. Thì về cơ bản EA này nó sẽ hoạt động trên hai lớp, đấy là laser 1 và laser 2. Laser 1 thì sẽ bay trên cái rule filter thông thường. Còn laser 2 thì nó sẽ sử dụng AI filter, một mô hình cardboard model và xuất ra ONNX và nhúng vào trực tiếp vào EA MT5 trong sổ code. Sau đây tôi sẽ hướng dẫn mọi người từ bước download bản demo trên MT5 về và backtest. Sau đấy thì chúng ta sẽ cùng review về cái kết quả backtest của cái EA này. Đầu tiên chúng ta sẽ đến cái MT5 Market. Thì mọi người sẽ tìm đến cái sản phẩm product mã là 188592. Sau đấy thì chúng ta sẽ download cái bản demo về. Download bản demo thì chúng ta thực hiện đúng các cái trình tự. Đầu tiên là các bạn phải đăng nhập vào trên cái MT5 MQL5. Sau đấy thì chúng ta sẽ vào, chúng ta tìm cái trang sản phẩm và chúng ta sẽ download và chúng ta click vào cái Z này. Chúng ta đợi nó chạy. Sau khi nó hoàn tất quá trình download thì chúng ta sẽ quay trở lại cái chúng ta sẽ quay trở lại cái bên cái terminal thì chúng ta sẽ tìm ở đây thì hiện tại thì tôi đã kéo down sẵn rồi và đã đăng nhập trên cái tài khoản rồi. Thì cái chúng ta sẽ tìm đến trên cái market của nó, thì đây đấy chính là cái Quantum này. Quantum này thì chúng ta sẽ click vào đây. Rồi chúng ta sẽ test ở đây, chúng ta sẽ chọn chế độ test. Ở đây thì nó sẽ ra cái trình duyệt strategy ở đây, và ở đây thì tôi sẽ review sơ bộ về các cái thông số input của cái EA này. Thì về cơ bản các cái thông số input ở EA này thì nó cũng rất là dễ sử dụng. Đầu tiên là chúng ta sẽ chọn các cái symbol giao dịch. Thì ở đây nó là một cái mô hình AI và nó đã được train dựa trên các cái data tích chất lượng của XAU, USD, USD GPI, USD TEC và BTC USD. Thì chúng ta sẽ chỉ giao dịch trên 4 cái symbol này và không giao dịch ở trên các cái symbol khác. Đây là cái highlight ở trong cái EA này. Về các cái thông số khác thì cái INT Magic là cái định danh của EA của chúng ta. Còn về cái rủi ro của mỗi cái lệnh thì chúng ta đang để là 0,05 thì tương ứng với 0,5%. Còn về cái cửa sổ tính toán của cái mô hình thì chúng ta sẽ bắt buộc phải đặt lớn hơn 1500. Và đây thì tôi sẽ chọn con số là 4000 là con số phù hợp tối ưu nhất đã trải qua quá trình train. Cái không thì chúng ta sẽ đọc từ cái threshold T và chúng ta sẽ chọn ở chế độ không theo chế độ mặc định. Và cái chế độ ở đây là full. Nếu như full thì chúng ta sẽ chạy ở chế độ EA bình thường, giao dịch với bộ lọc lớp laser 1. Còn nếu như chúng ta để true thì chúng ta sẽ chạy ở trên cái lớp laser 1 và lớp laser 2 có AI filter. Và cái radar là cái radar HUD thì chúng ta sẽ đặt là true. Và cái nút hiển thị start ở đây để chúng ta hiển thị lên cái performance thì chúng ta cũng đặt là true. Ở đây thì tôi sẽ tìm xem cái chính xác cái bản EA của mình. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua cái môi trường backtest để chúng ta kiểm chứng cái EA này. Chúng ta sẽ chuyển qua strategy để chúng ta backtest.
Rồi, ở đây thì tôi sẽ xin sơ bộ về cái môi trường máy test. Thì tôi sẽ chuyển qua ở cái chế độ bỏ cái show grid đi nhé, để cho chúng ta dễ nhìn. Đi lần lượt. Ở đây chúng ta có 4 symbol. 4 symbol thì tôi sẽ bỏ hết cái show grid đi. Tương tự US Tech cũng sẽ bỏ hết cái show grid đi, thì chúng ta dễ quan sát. Và chúng ta chuyển hết sang như nến Nhật nhé. BTC cũng tương tự. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến cái máy test, và tôi sẽ view. Thì ở đây là cái chế độ radar hiển thị. Khi mà nó AI ra cái mô hình thì nó sẽ bắt và nó cho chúng ta một cái layout hiển thị. Ở đây thì tôi sẽ test trên cái tập test là từ 2025 đến 2026 là out of symbol nhé các bạn nhé. Chúng ta sẽ test ở cái out of symbol, có nghĩa là cái ngoài tập trên ấy, ngoài tập trên nhé. Đây chúng ta sẽ vào xem graph. Rồi, về cái trong cái tính năng của EA này thì nó còn có một cái trực quan hóa để chúng ta sẽ theo dõi cái profit nhé. Thì ở đây thì nó sẽ hiển thị một cái summary profit ở đây, và chúng ta sẽ có một cái sheet Grow stat là nó sẽ giám sát các cái trạng thái giao dịch của mình. Thì ở đây nó sẽ đều trực quan hóa. Daily của chúng ta thì nó đang ở trạng thái trong performance, weekly cũng đang ở trạng thái trong performance, và ở monthly thì cũng đang ở trạng thái trong performance, thì đang là 12,2%. Ở yearly thì cũng đang ở trạng thái là trong performance. Thì chúng ta sẽ có nhấn switch này, thì switch này thì nó sẽ theo dõi cái trạng thái của cái balance EA mà chúng ta giao dịch. Ở đây chúng ta có cái khoảng thời gian, ở đây chúng ta sẽ chọn 2025, thì chúng ta sẽ chọn lên đến 2026 luôn. Đây, ở đây thì chúng ta sẽ theo dõi từ 2025 tháng 4, thì ở đây tôi sẽ di chuyển về tháng 1. Ở đây là cái mốc thời gian để chúng ta theo dõi nhé. Mốc thời gian chúng ta theo dõi. Thì lần lượt ở đây nó sẽ có theo dõi cái biểu đồ balance, trạng thái giao dịch của mình, nó cộng lũy kế benefit. Còn đây là một cái biểu đồ trực quan hóa để nó theo dõi về tỷ lệ long sọc, và có long profit, short profit và net profit. Ở đây nó sẽ theo dõi cái PNL by day, và ở đây chúng ta sẽ có các cái năm theo dõi để theo dõi. Thì khi mà nó chạy đến 2026 thì nó sẽ xuất hiện cái năm 2026 để chúng ta chọn. Đây là theo dõi cái PNL by month. Tiếp theo thì nó sẽ có PNL by day, thì nó sẽ theo dõi trực quan hóa, nó record lại của mình từng cái tháng một. Thì đây mình cũng tương tự, mình cũng có năm này, và chúng ta cũng sẽ chọn. Ví dụ ở đây chúng ta chọn tháng 1 này, và đây chúng ta chọn tháng 2 này, ở đây chúng ta chọn tháng 3 này, và đây chúng ta có ôn này, ôn, và chúng ta có các cái trực quan hóa về cái PNL by month, PNL by day và cái balance. Tương tự thì đến các cái symbol info thì cũng sẽ thể hiện các cái thông tin giao dịch của cái symbol. Ở đây thì một cái account info là nó sẽ tổng quan về cái account của mình. Chúng ta sẽ tắt cái tab này đi. Còn ở đây thì một cái sheet summary nó sẽ hiển thị cái trạng thái trực quan của mình tại cái thời điểm mà chúng ta đang giao dịch. Còn ở đây thì tôi sẽ giới thiệu mọi người. Đây ví dụ như đây nó sẽ filter, cái mô hình của mình nó sẽ filter và nó trả về. Nếu như cái giá trị call của mình mà nhỏ hơn 0,31 thì nó sẽ không cho giao dịch. Đây là một cái lợi thế của cái laser lớp 2.
là nó lọc, dùng AI để nó lọc cái tín hiệu buy sell, và chỉ khi nào mà cái xác suất nó lớn hơn 0,31 thì EA mới cho mua hoặc bán, buy hoặc sell. Ở bên này thì nó là một cái trực quan hóa của cái radar GUI để nó cho chúng ta quan sát được về cái trạng thái bám bắt của cái tín hiệu. Cũng sắp kết thúc cái quá trình rồi, thì khi nào mà kết thúc thì chúng ta sẽ view về cái kết quả. Ở đây chúng ta muốn quay về cái report thì chúng ta sẽ quay về cái report này, short này. Đây là cái PNL Bayman này. Bayman thì ở đây chúng ta có năm 2026 này, ở đây chúng ta có năm 2025 này. Đấy, 2025 thì lần lượt ở các cái tháng này. Đây là một cái EA mà giao dịch theo trend, thì cái lợi nhuận của nó thì nó cũng win rate thì như lúc đầu chúng ta quan sát thì nó chỉ có 44 đến 46% thôi. Nó không giống như các cái EA Scalping tỷ lệ win rate cao nhưng mà dễ cháy khi mà SL không có và họ giải grid. Còn đây là EA chúng ta theo trend H1. Đây là cái PNL bay đây. Với cái EA này thì nó cũng rất là thích hợp cho cái giao dịch ở các cái quỹ FTMO hay là ở các cái quỹ khác mà chúng ta thi quỹ Profim. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến cái phần review về cái kết quả test. Đây chúng ta sẽ review về cái kết quả test nhé các bạn nhé. Rồi, đây là cái trend của chúng ta là giao dịch từ 2025 đến tháng 2 2026. Thì cái này nó là chính là cái out of sample, có nghĩa là ngoài mẫu được trên, để chúng ta test cái hiệu quả của EA. Rồi, đến bây giờ chúng ta sẽ review từng cái tham số một. Thì cái tổng cái lợi nhuận của chúng ta thì chúng ta lãi là x2 tài khoản. Và cái tỷ lệ win rate của chúng ta là đạt 47,53%. Cái max drawdown equity của chúng ta thì chỉ có 6,93% so với tổng cái equity của mình, độ số giảm. Còn về cái balance drawdown thì chỉ có 5,59%. Cái profit factor thì đạt là 1,95. Còn cái recovery factor thì đạt rất cao là 9,03. Cái share ratio thì đang đạt là 5,03, cũng một hiệu suất rất là cao. Đây là quá trình backtest từ 2020 đến 2026. Quá trình backtest này thì bao gồm cả tập trên lẫn tập test, thì các bạn tham khảo. Vâng, cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi hết video. Phần link download thì tôi có để ở phần bình luận phía dưới. Các bạn hãy download bản demo về để backtest và đánh giá phương pháp. Vâng, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.